Thấy gì không? Có vào mắt. Không. Có vào mắt. Nó vừa thấy đồng đấy mà. Chắc chim rồi. Chắc chim rồi. Đến đây. Nè. Mẹ bứng đào ấy đi. Mẹ mất hết đất mình này. Gì ấy không? Cái mặn. Tháo ba lô ra lấy nước uống. Đằng kia có thằng nào làm gì nữa. Gần được rồi. Thời gian làm khai kỹ mát. Bằng nước ở đây. Buổi kiếm con bằng cái chai kia là ngon đấy. Chai này á 4 cân 4-5 cân. Rắn ngoài rừng dài lắm. Nó có con gì nó tụt tụt vào đây này. Nó làm hết xuống. Đưa xuống. Như thế á? Kiểm tra đằng ấy xem nó có cái gì. Nhìn thấy á? Ừ. Ra có con gì vậy? Có. Nhìn thấy cái đuôi thôi. Nhìn thấy cái đuôi nó đen đen nó tụt vào đây này. Nhìn ra đấy. Để ý xem đằng này xem có cái cửa nào có hang không. Đứng đây ra thế nào được mà cứ phải lo mày. Thoát là xong. Có thật đâu? Có ui. Giờ ra con gì coi. Quan trọng nó con gì hay hay đẹp chuột hay đuôi thằn lằn. Đấy. Nó lại bới quá. Bới quá. Lại bới đó. Bới quá. Chán. Ôi cái đào ở ngoài bới. Hả? Hang đâu? Giường nào? Nó ăn từ đây. Không phải đào được này. Đây, cứ phang từ đây. Phang ra xong ăn xuống là được. Từ bới ra. Đào hay một tổ kiến. Ôi. Hơi. Được. Đấy, phóng bay. Phóng bay.
Nào, rồi. Ôi. Ôi. Cái này, lật cái này. Đâu? Chạy đâu? Ngoài đâu? Vừa ra ngay phía dưới. Quay gọi là nhìn gà hóa vịt. Không. Tôi mẹ. Dễ dàng nhìn thấy đuôi con gì nhưng quan trọng là tôi tìm ra cái hang ở đâu. Đấy đấy. Đấy đấy đấy, hàng đấy. Đây rồi, đây rồi, đây rồi. Đấy, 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 bơi bơi chỗ này này. Đưa thôi, đưa thôi. Đưa thôi. Thả tôi đào họ để xiên vào nhau. Ăn xuống. Mùa này nó mùa khô. Hàng hẹ sâu dưới ngoài. Nó nóng. Đấy đấy, cái gì đấy? Nóng đi. Đây ơi. Hang đây ơi. Hang đấy nhưng mà thấy cái gì không nữa? Thấy hang thì hang thì đã đấy rồi nhưng mà cái mà ngoài nhìn thấy đuôi nó ở đâu ạ? Có đâu? Hang dưới. À dưới kia. Nhìn thấy rồi, nhìn thấy rồi, nhìn thấy rồi. Đang động kìa. Nhìn thấy rồi. Lúc bấy có cầm móc lại không nhỉ? Móc đâu? Móc lúc bấy có đâu rồi? À đây. Đây rồi, rắn. Đấy, nó động đấy. Ui rồi. Đấy. Ui rồi ôi. Không. Ui rồi ôi, cái hang to này. Ui rồi. Trong cái hang này rộng lắm. Ui rồi. Ui. Ui. Thôi. Cái đuôi nó ra. Đây đây. Đầu nó quanh đâu đây. Vừa đây nó tụt. À đây rồi. Đầu ra đây rồi. Đây rồi. Kìa. Rồi, đấy ra rồi. Dạp. Rồi. Ra đây thì bắt sống. Ra đây thì những động này để mà mình tin này. Kìa, nó cắn đấy. Cắn đỏ luôn. Cắn đây mà không kịp về đến nhà đâu. Mà này rất độc vậy. Nhìn này. là biết là hổ mang rồi. Kiểm tra nó con lạnh đấy, khả năng loại này ạ. Cắn độc. Ai da mồm động kinh nhất. Thôi đừng ấy nữa mà nó gãy nanh về đây. chả ấy đâu. Mà anh nhìn thấy lạnh không ạ? Con này to đấy. Đúng ạ. Đúng như cái chai luôn. 5 cân luôn. Hãy im. Đào tiếp đi. Xem có kiến rồi gì không. Con nữa rồi. Kiếm. Con nữa rồi. Thế là kiếm rồi. Đây. Đúng rồi. Kiếm rồi. Ngon luôn. Nhẹ nhàng tình cảm. Được hai em. Tôi bớt nhìn thấy đuôi to em bé. Chẳng nhìn thấy cái chót đuôi. Con lửa. Chị. Ba con luôn. Má, kiếm.
dưới vẫn còn sâu sâu ạ. Bơi bơi xem có không. Hết rồi. Lấy cây chọc cho lên này. Hết rồi. Hết rồi, nhìn đấy thì biết. Đi lại kêu uống nước đã xong đi. Cuối cùng gặp được lạng.